Kính chào cô chú anh chị đến với vườn sứ Trúc Ly nha. Hôm nay con xin giới thiệu lô 20 cây sứ ghép chuẩn màu hoa nha cô chú anh chị. Lô này con bán là 80.000 một cây nha. 10 cây là 750 nha cô chú anh chị. Bên con không có bao phí ship nha. Giá 80.000 là giá bình dân lắm rồi. Con xin giới thiệu cây số 1. Cây số 1 là cây màu tím Bubble Bill. Cây này có 5 bo nha. Cái loại này là hoành củ là khoảng 2 vòng tay mình ốp vô á. Hơn 2 vòng tay, có củ thì hơn 2 vòng tay nữa. Cây số 2. Cây số 2 là cây lạc Long Quân nha. Cây này có 5 bo. Quân tàn rất là xum xê luôn. Tiếp tục cây số 3 nha. Cây số 3 là cây Magitta. Cây này có 4 bo. Cây số 4 là cây Quyết Rồng. Cây Quyết Rồng này có 4 bo nha. Quyết Rồng hay còn gọi là rồng đen, màu đỏ có đen ngoài, viền đen ngoài rất là đẹp. Cây số 5 là cây vàng thơm, màu vàng có hương thơm, Petty Lady. Cây này có 4 bo nha. Cây số 6 là cây màu vàng Du Hành 2. Cây này có 5 bo. Cây số 7, cây số 7 này con ghép hai màu nha. Hồng bích và T1. Cây số 7 này có 6 bo. Mặt hoa T1. Đến cây số 8, cây số 8 là cây Vân Huế 12 nha. Vân Huế 12 này có 6 bo. Cây số 9 này con cũng ghép hai màu là Du Hành 2 và Candy. Màu nào cũng đẹp hết. Cây này có 6 bo. Cây số 10 là cây Du Hành 2 nha. Cây này có 5 bo. Cây số 11 này con ghép hai màu Vân Cát và Tấn Hỷ. Cây này có 1 bo Tấn Hỷ và 5 bo Vân Cát. Cây số 2 là cây màu đỏ Xuân Phúc. Cây này có 6 bo. Cây số 3 này con ghép hai màu là Magitta và Bubble Bill nha. Cây này có 3 bo. 2 bo Bubble Bill và 1 bo Magitta. Số 14 này con ghép Magitta nha. Cây này có 6 bo luôn. Cây số 15 là cây Nguyệt Cát có hương thơm. Cây này có 4 bo.
Tiếp tục cây số 16 nha. Cây số 16 có 6 bo. Cây số 16 là Vĩnh Lộc 16. Vĩnh Lộc 16 màu trắng có hương thơm. Cây số 17 là cây Xuân Ý. Cây Xuân Ý cũng có hương thơm luôn nha. Cây Xuân Ý này có 5 bo. Cây số 18 là cây hằng, cây vàng thơm. Số 18 này có 5 bo nha. Cây số 19 là cây Vân Huế 12. Vân Huế 12 này có 6 bo. Cây số 20 là cây Phú Lộc nha. Phú Lộc này 9 bo nha. Lô này con bán đồng giá là 80.000 một cây và không bao phí ship nha cô chú anh chị. Con gửi Tô Châu, Phương Trang và ship nhỏ cây Việt Theo nha.